Các người đều mù hết rồi sao? Không nhìn thấy sư phụ của tôi, Tây Đằng tiên sinh đã đến rồi sao? Còn không mau hành lễ đi. Lần đầu gặp mặt đã làm phiền rồi. Tiêu rồi. Chắc không phải bị lộ rồi chứ? Cái quái gì vậy? Này, đây không phải là kẻ bại trận sao? Còn dám đến nữa hả? Anh, người đông doanh các người, sao còn dám đến hả? Võ giả đại hạ, lại vô lễ đến vậy sao? Tiểu Đông, thấy chưa? Đây chính là của võ quán thần võ chúng tôi, đại sư Kazate. Há chẳng phải là lũ phế vật các người có thể thách đấu sao? Sư phụ của tôi hôm nay đến đây, chỉ nghe nói truyền nhân của Mục Gia Quyền ở chỗ các người, gọi cô ta ra đây, sẽ tha cho các người một mạng. Truyền nhân Mục Gia Quyền sao? Đây là 20 triệu tệ. Gọi cô ta ra đây đấu với chúng tôi một trận. Nếu thắng, thuộc về các người. Nếu thua, mạng phải ở lại. Vô lý. Võ thuật đại hạ không phải là đánh đấm. Đánh cược bằng mạng sống, tuyệt đối không dùng làm tiền cược. Người đông doanh chúng tôi luôn rất biết điều. Nếu không muốn đồ đệ của ông mất mạng, thì các người hãy giao cô ta ra, đấu với tôi một ván. Sư phụ, sư phụ, đại hạ chúng ta tuyệt đối không cúi đầu trước lũ tạp chủng này. Tiểu Đông, đông doanh đúng là ức hiếp người quá đáng. Xương cốt cứng cáp gớm nhỉ? Có cứng bằng súng của ta không? Nhóc con, nhóc bây giờ sủa tiếng chó cho ta nghe, ta có thể xem xét để sư phụ ta tha cho nhóc. Tôi tại sao phải sủa như anh chứ? Tên ngu ngốc không biết điều. Ai? Là ai? Lũ tay sai đông doanh các người. Đây là đại hạ, không phải đông doanh. Không dung túng cho các người làm càn. Nếu như ông không muốn giao truyền nhân nhà họ Mục ra, vậy thì do ông làm người thay thế. Ông muốn làm gì? Ông thua thì hoặc là mất mạng, hoặc là quỳ xuống sủa vài tiếng chó. Hơn nữa, thừa nhận đại hạ các người đều là phế vật, mãi mãi chỉ xứng đáng làm kẻ bại trận dưới tay người đông doanh chúng tôi. Võ thuật đại hạ chúng tôi tuyệt đối không dùng võ thuật để đánh cược. Nếu ta thắng, thần võ các người từ nay cút khỏi đại hạ chúng tôi. Mục Gia Quyền lợi hại.
Chỉ cần giao truyền nhân nhà họ Mục ra, ta sẽ tha cho các người một mạng. Chỗ chúng tôi đây hoàn toàn không có người ông muốn tìm. Đại hạ các người có một câu cổ ngữ: kẻ thức thời mới là Trang Tuấn Kiệt. Nếu không giao cô ta ra, ta sẽ không khách khí với các người nữa. Mau giao cái con tiện nhân đó ra đây cho ta. Vẫn chưa chịu ra sao? The film was translated and narrated by M Media. Sư phụ. Một phút. 2 phút. Chị hứa với em đừng bao giờ đánh quyền anh nữa được không? Được. Cô là ai? Truyền nhân nhà họ Mục. Mục Vô Song. Đậu Xanh, con tiện nhân nhà cô cuối cùng cũng xuất hiện rồi. Vô Song, thật sự là con sao? Sư thúc, là con đây. Là sư thúc vô dụng, không thể bảo vệ con. Biết sư phụ ta lợi hại rồi chứ? Ta muốn xem thử hắn có thể lợi hại đến mức nào. Không hổ là truyền nhân nhà họ Mục. Hy vọng cô lát nữa vẫn còn dũng khí như bây giờ. Vẫn chưa chịu ra sao? Ba, con xin lỗi. Con không thể để người vô tội bị tổn thương. Chỉ có thể làm trái di nguyện của người. Người đại hạ các người đều không ra gì, không chịu nổi một đòn. Hy vọng cô có thể khiến ta có thêm chút hứng thú. Nếu ta thắng, các người không được phép đặt chân vào võ quán nửa bước nữa. Cô nói gì vậy? Sao vậy? Tề Đằng tiên sinh, ngay cả chút tự tin này cũng không có sao? Được lắm. Mục tiểu thư, mời. Đi chầu trời đi. Ông thua rồi. Thắng rồi. Hơn nữa còn hạ gục đối thủ chỉ bằng một chiêu. Vô Song đã lĩnh hội được chân truyền của sư huynh ta. Trò giỏi hơn thầy. Giới võ thuật đại hạ chúng ta đã được cứu rồi. Mục gia quyền không ngờ lại lợi hại đến thế. Đại hạ rộng lớn của chúng tôi, võ giả lợi hại nhiều không kể xiết. Ta chỉ là một người bình thường nhất trong số đó.
Đông doanh các người, ngay cả ta cũng không thắng nổi. Thà sớm thu dọn đồ đạc, cút khỏi đất nước chúng tôi đi. Đúng rồi, đừng quên vụ cược của chúng ta. Từ nay về sau, không được phép đặt chân vào võ quán nửa bước. Cút. Hãy đợi đấy. Sư thúc không sao chứ? Vô song, không ngờ cô lại lợi hại đến vậy. Trước đây là tôi đã mạo phạm rồi. Không ngờ trong đời này vẫn còn có thể gặp được hậu nhân của Viễn Giang sư huynh, vẫn còn có thể thấy Mục Gia Quyền. Vô song, sau này con cứ yên tâm ở lại võ quán, sư thúc sẽ tăng lương cho con. Không cần đâu sư thúc, lần này tôi đã chọc giận Đông doanh, e rằng không thể kết thúc êm đẹp được. Vậy con chuẩn bị rời đi. Mục tiểu thư, lâu rồi không gặp nhỉ, em gái tôi đâu? Chị, Tiểu Lâm. Hai người muốn làm gì? Tôi muốn làm gì sao? Mục Vô Song, năm đó cô đột ngột đổi ý, hại tôi phải ngồi tù 4 năm, còn khiến toàn bộ giới võ thuật đại hạ khinh thường tôi. Cô nói xem, món nợ này tôi nên tính toán với cô thế nào đây? Các người có gì cứ nhắm vào tôi, thả em gái tôi ra. Nhắm vào cô sao? Tôi muốn cô hiểu cho rõ, bây giờ hai người đang nằm trong tay tôi. Cô có tư cách gì mà ra điều kiện với tôi? Cô bé trông non nớt nhỉ? Anh em đừng đứng yên nữa, đến đây lột sạch cho cô ta đi. Đừng chạm vào con bé. Chị Mục Vô Song, biết cô có thể đánh nhau, cho nên cái này là chuẩn bị riêng cho cô. Nếu cô không muốn nửa đời sau phải sống trên xe lăn thì ngoan ngoãn ở yên đó cho tôi, đừng động đậy. Đưa cô ta lên xe cho tôi muốn từ từ hưởng thụ. Cầu xin anh, đừng động vào em gái tôi. Mục Vô Song, đây là lần đầu tiên tôi thấy cô thấp giọng cầu xin như vậy. Tôi thực sự rất sảng khoái. Đáng tiếc, muộn rồi. Cô cứ yên tâm, chúng tôi nhất định sẽ tận hưởng em gái cô thật tốt. Tổng giám đốc Lương trên xe đã chuẩn bị những thứ thú vị, tối nay nhất định sẽ khiến ngài thoải mái. Không tệ, khá hiểu chuyện đấy.
Con muốn đứng dậy hả? The film was translated and narrated by M Media. Đi đi. Con muốn đi nữa hả? Tổng giám đốc Lương, con nhỏ này, mùi vị thế nào? Cũng không tệ. Chỉ là không chịu được đùa giỡn. Chơi vài cái đã không chịu nổi rồi. Thế nào Mộc Vô Song? Tiếng kêu thảm thiết của em gái cô có hay không? Tôi sẽ lấy mạng anh. Đáng tiếc cô không có cơ hội đâu. Một quân cờ vô dụng như cô thì nên bị loại bỏ. Nhưng tôi lại khá thích em gái cô. Hay là thế này, tôi sẽ chơi đùa với cô ta 2 ngày thật vui vẻ trước. Sau đó tôi sẽ tiễn cô ta xuống gặp cô. Thế nào? Dù hóa thành quỷ, tôi cũng không tha cho anh. Vậy thì cô cứ hóa thành quỷ rồi nói sau. Ai? Diệp Hàn. Thì ra là hắn. Diệp tiên sinh, đông doanh chúng tôi và võ quán Vong Xuyên vốn dĩ nước sông không phạm nước giếng. Ngài đây là có ý gì? 1 phút. Cút khỏi đây. Ý của Diệp tiên sinh là muốn bảo vệ cô ta. Đúng vậy. Thằng họ Diệp kia, anh đừng quá đáng. Người phụ nữ này là do Ca đại nhân đích thân ra lệnh phải giải quyết. Anh làm vậy là muốn đối đầu với đông doanh chúng tôi sao? Đúng thì sao? Anh nghĩ chúng tôi là kẻ ăn chay sao? Xông lên cho tôi. Anh, võ công của Diệp Hàn này không hề suy giảm. Chúng ta phải làm sao? Hôm nay chúng tôi sẽ nể mặt Diệp tiên sinh lần này. Nhưng hãy nhớ, sẽ không có lần sau đâu. Đi thôi. Vô Song. Tiểu Lâm. Đi gọi xe cứu thương. Không, gọi trực thăng. Bác sĩ, em gái tôi con bé thế nào rồi? Mạng thì giữ được rồi, chỉ là vết rách quá nghiêm trọng. Toàn bộ ruột đều bị đem ra ngoài. Nửa đời còn lại phải sống dựa vào túi nước tiểu. Nửa đời còn lại phải sống dựa vào túi nước tiểu. Chị,
Tiểu Lâm, em bây giờ thế này có phải rất ghê tởm không? Tiểu Lâm, chị xin lỗi. Là chị đã không bảo vệ tốt cho em. Chị không trách chị đâu. Là em đã làm liên lụy đến chị. 4 năm trước là vậy. Bây giờ cũng vậy. Tiểu Lâm, người sai không phải em, mà là bọn chúng. Chị nhất định phải khiến bọn chúng nợ máu phải trả bằng máu. Chị, sau này chúng ta sống một cuộc sống bình yên, có được không? Chị, em nhớ nhà rồi. Ngôi nhà ngày xưa, ngôi nhà ấm áp. Tiểu Lâm, đợi em xuất viện xong, chúng ta sẽ chuyển đến một nơi không ai quen biết chúng ta. Chị hứa với em, chúng ta sẽ cùng nhau sống một cuộc sống ấm áp, một cuộc sống tự do tự tại. Được không? Chị, em muốn ăn bánh hoa quế, cái tiệm ở phía Nam Thành ấy. Chị đi mua cho em được không? Được. Chị đi mua cho em đây. Chị, xin lỗi. Cảm ơn anh nhé. Nhờ có anh, nếu không thì tôi và Tiểu Lâm chắc chắn đã mất mạng rồi. Không có gì, không cần để tâm đâu. Đợi Tiểu Lâm xuất viện rồi, chúng tôi sẽ rời khỏi đây, sẽ không quay lại nữa. Là vì người đông doanh sao? Đúng. Nếu không phải vì tôi, Tiểu Lâm cũng sẽ không gặp phải tai họa này. Mặc dù tôi rất muốn cô gia nhập võ quán Vong Xuyên, nhưng tôi biết cô có những cân nhắc riêng của mình. Tôi tôn trọng cô. Cảm ơn. The film was translated and narrated by M Media.
Lương Khải, Lương Tề, tôi sẽ lấy mạng các người. Cô làm gì vậy? Nhà họ Lương có nhiều hộ vệ như vậy, cô đi là tự đến nạp mạng. Cho dù là mất mạng, tôi cũng phải liều mạng với bọn chúng. Thế lực đằng sau nhà họ Lương là tổ chức đông doanh, cô đấu lại được sao? Vậy tôi cứ trơ mắt nhìn bọn chúng hại em gái tôi mất mạng, mà vẫn nhởn như ngoài vòng pháp luật sao? Muốn báo thù? Còn một cách nữa. Cách gì? Gia nhập Vong Xuyên, với danh nghĩa của Vong Xuyên. Trong giải đấu võ thuật, 1 tháng sau, công khai quang minh chính đại khiêu chiến đông doanh. Một mình tôi cũng có thể đánh bại đông doanh. Tại sao phải gia nhập Vong Xuyên? Tổ chức Vong Xuyên và đông doanh những năm qua thế lực ngang tài ngang sức. Cô chỉ có cách gia nhập Vong Xuyên, người của đông doanh mới không dám hành động khinh suất đối với cô. Tại sao lại giúp tôi? Bởi vì tôi và đông doanh cũng có mối thù không đội trời chung. Những năm qua tôi thành lập Vong Xuyên chính là để có một ngày có thể triệt để nghiền nát đông doanh. Chỉ cần có thể báo thù, tôi có thể bất chấp mọi giá. Ca đại nhân, mọi việc đã được thực hiện theo lệnh của ngài. Mục Vô Song đã gia nhập Vong Xuyên sao? Đúng vậy. Hơn nữa, 1 tháng sau, cô ta sẽ đại diện võ quán Vong Xuyên ra trận, đối đầu với đông doanh chúng ta. Xem ra, chỉ có đẩy cô ta vào đường cùng, cô ta mới chịu ra tay. Vậy tiếp theo, hãy truyền tin này cho tất cả các sòng bạc ngầm. Ván cược lớn nhất của đông doanh sắp bắt đầu rồi. Vâng. Giải đấu võ thuật nói trắng ra chính là giải đấu cờ bạc quyền thuật do đông doanh tổ chức, sẽ triệu tập các cao thủ võ thuật từ khắp nơi trên thế giới. Những người này không phải người bình thường. Chiêu thức của họ hiểm độc tàn nhẫn, liên tục không ngừng, thường khiến người ta không kịp đề phòng. Vậy thì điều cô cần làm bây giờ là học lại quyền pháp. Không ngờ giờ đây tôi cũng bước lên con đường này. Vô Song, chúng ta không giống những người đó. Chúng ta chưa bao giờ dùng võ thuật để mưu lợi hại người. Chúng ta làm tất cả những điều này đều là để những người bị hại có được công lý. Những đối thủ cô từng đối mặt trước đây đều là những đối thủ có thể hình tương đương. Nhưng ở đấu trường ngầm, cô sẽ phải đối mặt với những đối thủ có thể hình gấp nhiều lần cô. Lấy yếu thắng mạnh, tạm tránh mũi nhọn, chờ thời cơ hành động, đánh bất ngờ để giành chiến thắng. Thời cơ đã đến, chính là ngày mai. Tiểu Lâm, cuối cùng chị cũng có thể báo thù cho em rồi.
Hàn Tuấn, người cấp cao của tổ chức đông doanh. Anh xem cái này. Thư khiêu chiến. The film was Tôi biết rồi. translated and narrated Mục Vô by Song ngày M mai Media. sẽ đến khiêu chiến đông doanh. Đúng không? Vậy mà anh vẫn nhàn nhã như vậy sao? Người phụ nữ Mục Vô Song này không dễ đối phó đâu. Nếu cô ta thắng cuộc khiêu chiến, đông doanh chúng ta sẽ phải mặc cô ta xử lý. Thắng sao? Cô ta có thắng nổi không? Giới thiệu một chút. Tùng Đạo, cao thủ của tổ chức đông doanh. Vị này là đại sư kiếm đạo Tùng Đạo. Dưới trướng có vô số đệ tử, được gọi là độc nhãn quỷ thủ. Độc nhãn quỷ thủ sao? Năm xưa ta hành tẩu giang hồ, thân không một xu dính túi. Đánh cược võ thuật với người ta thua rồi, liền lấy bộ phận trên cơ thể ra để đổi. Hoành hành đến nay chỉ có 2 trận thua. Chỉ dựa vào võ thuật thôi thì có thể thắng sao? Còn có bí chế độc quyền của tôi là hương thất hồn. Người ngửi phải, tâm thần bất an. Khi thi đấu tự nhiên sẽ hoảng loạn. Thật không ngờ đấy, Tây Đằng tiên sinh lại có thể tìm được cao thủ như vậy. Vậy thì Hàn tiên sinh thì sao? Tôi đương nhiên có át chủ bài của mình. Nhưng mà cô ta phải thắng Tùng Đạo trước mới có tư cách gặp người của tôi. Được lắm lão Hàn. Được. Nếu như anh đã tự tin như vậy, vậy tôi nghĩ cả đại nhân cũng sẽ yên tâm thôi. Chỉ cần Mục Vô Song ngày mai dám đến tham gia thi đấu thì cứ để cô ta mất mạng không có chỗ chôn. Hội trường giải đấu. Đến từ võ quán nào? Vong Xuyên. Nói nhảm gì thế? Đường đường là võ quán Vong Xuyên, lại cử một con nhóc danh như cô đến sao? Cút ngay. Mục Vô Song của Vong Xuyên đến tham gia thi đấu. Người đông doanh có dám đấu một trận không? Đây là ai vậy? Một người phụ nữ yếu ớt. E rằng hôm nay không thể sống sót rời khỏi võ quán. Ngu ngốc. Cứ tưởng đại hạ đã cử đến cao thủ tuyệt thế nào, ai ngờ lại là một người phụ nữ gầy gò ốm yếu. Cô có biết quy tắc ở đây của chúng tôi không? Biết chứ. Kẻ thắng làm vua, kẻ thua tùy ý xử lý. Rất tốt. Người đâu? Mang giấy sinh tử đến đây. Giấy sinh tử.
ký vào giấy sinh tử. Sinh tử có số. Mục tiểu thư, tôi có một sở thích nhỏ. Kể từ khi tôi thi đấu võ thuật và mất đi mắt trái, tôi đặc biệt thích thu thập nhãn cầu của đối thủ. Mục tiểu thư, tôi thấy cô là một mỹ nhân. Nhãn cầu của cô, tôi nhất định sẽ cẩn thận bảo quản cho cô. Được thôi. Diệp tiên sinh, nếu vòng xuyên thua thì sẽ bị sáp nhập vào dưới trướng của đông doanh đấy. Thắng bại chưa định. Bây giờ nói những lời này e rằng còn quá sớm. Năm xưa đông doanh đã sai lầm mới để anh thoát được một mạng. Đáng tiếc là anh lại không biết trân trọng, thậm chí còn liên kết với nhà họ Mục để chống lại đông doanh. Đông doanh đã làm điều ác mấy chục năm, hại vô số võ giả đại hạ, sớm đã phải trả giá rồi. Được thôi. Vậy hôm nay chúng ta hãy xem ai còn, The ai film mất. was translated and narrated by M Media. Bên xanh, bên đỏ, bắt đầu. Cha của cô trước đây là một đại sư võ thuật. Nếu năm đó ông ta chịu thần phục đông doanh chúng tôi, mẹ của cô đã không thiếu tiền chữa bệnh, mất mạng thảm trong bệnh viện rồi. Dùng thủ đoạn bẩn thỉu, quả nhiên vô liêm sỉ. Người đông doanh chúng tôi không giống như Mục Viễn Giang, một kẻ coi danh dự quan trọng hơn bất cứ thứ gì, thậm chí còn hơn cả mạng sống của người nhà mình. Ba cứ đồng ý với họ đi. Cứu mẹ trước đã. Tổ chức đông doanh là loại người như thế nào con còn không biết sao? Phong cách của họ đi tiệt, luôn thao túng giới quyền anh ngầm. Ta tuyệt đối sẽ không cùng đám người này đồng lõa làm điều xấu. Nhưng mẹ sắp không qua khỏi rồi. Ba cứ đồng ý lần này đi. Con cầu xin ba cứu mẹ. Tinh thần võ giả, đại nghĩa quốc gia gì chứ? Ngay cả người thân của mình cũng không quan tâm thì có gì khác biệt với động vật chứ? Tùng Đảo tiên sinh, võ thuật đại hạ của tôi thâm sâu. Anh hôm nay gặp tôi như ếch ngồi đáy giếng ngắm trăng. Nếu ngày sau anh thật sự lĩnh ngộ kiếm đạo, lúc gặp lại tôi như kiến càng nhìn trời xanh. Theo quy định, mạng của anh bây giờ thuộc về tôi. Cô muốn làm gì? Anh dùng thứ đó hãm hại vô số người, thủ đoạn đê tiện, hèn hạ vô sỉ. Tôi không có. Tùng Đảo tiên sinh, anh vẫn chưa thực hiện lời cá cược của anh mà. Đồ vô dụng. Tùng Đảo mà các người tìm không phải rất lợi hại sao? Thua nhanh như vậy, ông có ích gì chứ? Chuyện này có thể trách ta sao? The
Là phụ nữ đại hạ của các người. Quá lợi hại rồi. Ta còn tổn thất một đại tướng. Ông giải thích với tôi có ích gì chứ? Ông đi giải thích với ca đại nhân đi. Tôi nói cho ông biết, nếu trận đấu hôm nay không thắng được, cái đầu của ông và tôi đều sẽ rơi xuống. Gớp cái gì chứ? Người đông doanh của bọn họ không chịu nổi một đòn. Người Hàn Quốc của chúng tôi không phải vô dụng đâu. Anh đừng úp mở nữa. Mau đưa người lên đây. Tiểu Đông, con trai của Satan. Anh đang đùa tôi sao? Chỉ là một đứa nhóc con thế này, làm sao mà thi đấu được? Ngài hãy nhìn kỹ lại xem. Cái gì? Đây chính là... trong truyền thuyết, con trai của Satan sao? Đúng vậy. Đây chính là của Hàn Quốc chúng tôi. Con trai của Satan. Mỗi năm tổ chức Satan của chúng tôi đều chọn 10 đứa trẻ sơ sinh, huấn luyện bí mật. Những đứa trẻ này từ nhỏ đã coi lấy mạng người làm bản năng, cho nên những người đối đầu với chúng thường không còn xương cốt, cho nên mới gọi là con trai của Satan. Cái này không giống người lớn. Có nghe lời không? Cứ yên tâm đi. Anh quả nhiên không làm tôi thất vọng. Anh, trận đấu sắp bắt đầu rồi. Được thôi. Ta xem lần này Mục Vô Song làm sao mà thắng được. Xin lỗi. Không sao. Những người có thể thoát khỏi hương thất hồn của Tung Đảo không có mấy người. Vô Song, cô rất lợi hại. Chỉ cần kiên định tin tưởng thì đó là đúng đắn. Đông Doanh đã thua rồi. Những người họ cử đến tiếp theo sẽ còn lợi hại hơn nữa. Vô Song, cô phải chuẩn bị sẵn sàng. Lương Khải, anh mang theo một đứa trẻ đến đây là có ý gì? Không phải rất rõ ràng sao? Để đấu võ đó. Sao vậy? Quy định của giải đấu này, trẻ con không được đấu võ sao? Tiểu Đông, con chỉ cần thắng ván này, sau này ngày nào cũng có thịt ăn. Nghe rõ chưa? Thật là điên rồ. Cô có thời gian lo lắng cho nó, thà lo cho bản thân cô đi. Cô nên nghĩ xem, lát nữa sau khi cô thua sẽ mất mạng như thế nào. Tôi với một đứa trẻ không có gì đáng để đánh cược. Vậy cô muốn cược cái gì? Tôi muốn cược mạng sống của anh. Cô sao hả? Không dám sao? Được, tôi cược với cô. Mục Vô Song, chỉ cần cô thắng trận đấu, mạng này của tôi sẽ trả lại cho em gái cô. Sau khi xuống dưới sẽ cùng cô ấy tận hưởng niềm vui. Cũng không lỗ mà. Đúng vậy. Chắc là em gái cô còn mong anh tôi xuống dưới nữa kia, để cô ấy sướng thêm lần nữa. Cái con tiện nhân nhà cô dám đánh anh tôi sao? Người đâu, đánh cô ta một trận tơi bời cho tôi. Lên đi. Được. Cô có gan. Tôi xem cô có thể ngông cuồng đến bao giờ.
Người đâu? Bây giờ tôi sẽ cược với cô thứ khác. Nhìn thấy nó không? Trong vòng một nén hương, nếu cô có thể đánh bại Tiểu Đông thì coi như cô thắng. Nếu không thì coi như cô thua. Giờ thì võ quán Vong Xuyên sẽ chiếm được lợi thế lớn rồi. Chỉ là một đứa trẻ như vậy, làm sao mà thắng được nữa? Đừng có coi thường. Ta nghe nói tổ chức Satan của Hàn Quốc từ nhỏ đã huấn luyện trẻ con giao đấu với dã thú. Sau khi lớn lên còn hung tàn hơn cả dã thú. Đôi mắt của đứa trẻ này trống rỗng và vô lực. Rốt cuộc nó đã trải qua những gì? Thế nào? Sợ rồi thì mau nhận thua đi. Tôi có thể để lại cho cô một cái xác toàn thây. Diệp thiếu gia, đứa trẻ này sao lại giống một con dã thú đến vậy? Không nằm ngoài dự đoán của ta. Đây hẳn là trong truyền thuyết, con trai của Satan. Một khi đã chọn mục tiêu, sẽ quấn lấy mục tiêu. Không mất mạng thì không ngừng. Hoặc là lấy mạng nó, hoặc là bị nó lấy mạng. Vậy thì Mục tiểu thư phải làm sao? Nếu cô ấy mềm lòng, nghe tiếng định vị, tìm ra phương hướng, tiếng phát ra từ đâu, tay sẽ đi về đó. Đây là đánh quyền mù sao? Mục Vô Song đây là muốn từ bỏ chống cự rồi sao? Vô Song, hãy tin vào trực giác của mình. Không còn nhiều thời gian nữa, tôi phải nghĩ cách chế phục Tiểu Đông. Điều này không thể nào. Nghe tiếng đoán vị trí cần phải tập trung thính giác cao độ. Cô ta làm sao có thể? Người phụ nữ này rốt cuộc đã luyện ngũ giác đến cảnh giới nào rồi? Anh, làm sao bây giờ? Sắp thua rồi. Sợ cái gì? Bây giờ thời gian đã gần hết rồi. Chỉ cần thằng nhóc này giữ vững, chúng ta sẽ thắng. Cái tên nhóc này sao lại không động đậy nữa rồi? Rốt cuộc nó muốn làm gì? Không biết nữa. Tôi muốn về nhà. Không. Anh, sao có thể chứ? Sao có thể thua được chứ? Sao lại không thể? Có bao nhiêu đôi mắt ở đây đều đang nhìn kìa. Thua rồi, chính là thua rồi. Lương tiên sinh, chịu thua cuộc. Đã đến lúc thực hiện lời hứa của anh rồi. Mày cố ý thua phải không? Được. Ông đây muốn mày mất mạng.
Người thua là anh, liên quan gì đến nó? Không liên quan sao? Ông đây đâu phải là người mù. Nó cố ý không ra tay tàn độc. Nó cố ý muốn tôi thua. Nó cố ý muốn tôi mất mạng. Vậy thì sao? Sinh tử đã định. Hôm nay, cho dù là Thiên Vương có đến, cũng không cứu được anh. Anh. Vô song. Sao hả? Anh muốn tôi dừng tay sao? Tôi muốn nói là cái này tiện hơn một chút. Sao hả? Bình thường không phải rất ngông cuồng sao? Bây giờ thì sao thế? Tôi sai rồi. Cô muốn tôi làm gì cũng được. Muốn tôi làm gì cũng được. Đừng lấy mạng tôi. Bây giờ nói những lời này không thấy quá muộn sao? Giữ lại những lời này, xuống địa phủ mà nói với em gái tôi đi. Khoan đã. Động đến người của Đông Doanh ta đã được ta đồng ý chưa? Nói như vậy, cô là lão đại của Đông Doanh sao? Phải. The film was Lui xuống. translated and narrated by Media. Cô không sợ mất mạng sao? Tôi cá là một tiểu thư, sẽ không nổ súng. Chuyện lấy mạng người này Đông Doanh sẽ làm, nhưng một tiểu thư tuyệt đối sẽ không. Nhưng hắn thua rồi. Ca đại nhân, cứu tôi. Tôi là người của Đông Doanh mà. Ca đại nhân, cứu anh tôi đi. Anh em chúng tôi đều là vì ngài mà bán mạng đó. Chẳng lẽ Đông Doanh muốn nuốt lời sao? Đương nhiên là không. Muốn lấy mạng hay muốn lấy thịt, một tiểu thư cứ tự nhiên. Tôi đang làm việc cho ngài đấy. Ngài lúc trước đã nói mạng của em trai anh cũng không muốn nữa sao? Nếu một tiểu thư không dám, tôi sẽ dạy cô. Diệp thiếu gia, bình tĩnh một chút. Xem ra Mục tiểu thư vẫn còn mềm lòng. Nên biết rằng hôm nay nếu cô không lấy mạng hắn, ngày sau người mất mạng chính là cô. Tôi còn chưa cần cô dạy tôi phải làm gì. Lấy mạng anh, tôi sợ làm bẩn tay mình. Bây giờ anh có hai lựa chọn. Lựa chọn gì? Thứ nhất, đưa em trai anh đi tự thú. Tất cả những việc ác mà các người đã làm, thành thật khai báo hết, giao kèo của chúng ta cứ xem như vô hiệu. Thứ hai, mất mạng. Tự thú hay là mất mạng, anh tự chọn đi. Tôi sẽ tự thú, nhận tội. Khoan đã. Tôi vẫn muốn khuyên cô một câu. Đừng tin người bên cạnh. Anh không sợ tôi thật sự lấy mạng hắn, trở thành một kẻ sát nhân sao? Tôi tin cô sẽ không làm vậy đâu. Một tiểu thư
Trận đấu vẫn chưa kết thúc đâu. Đấu quyền 3 hiệp thắng cả 3 mới là thắng. Huống hồ Lương Khải chẳng qua chỉ là một con chó của Đông Doanh. Thắng hắn thì chẳng có tác dụng gì. Ý gì vậy? Thắng ta, Đông Doanh sẽ nghe lời cô. Còn nữa, ta muốn đưa Tiểu Đồng đi. Được. Người đâu? Đưa lên đây. Mục tiểu thư, cô có biết vì sao Đông Doanh trong giới quyền Anh ngầm vững vàng không đổ, chưa từng thất bại không? Đây chính là công nghệ tiên tiến nhất của Đông Doanh. Người cải tạo Châu Tư. Châu Tư, người cải tạo. Những năm qua, những người mất mạng dưới tay hắn không hề ít đâu. Mục tiểu thư hẳn là rõ. Dù sao năm đó cha cô cũng mất mạng dưới tay hắn. Tôi sẵn lòng tham gia trận đấu, chỉ cần các người chịu bỏ tiền để chữa bệnh cho vợ tôi. Nếu thắng, tiền đương nhiên sẽ thuộc về ông. Nhưng nếu thua, mạng của ông sẽ mất đi đấy. Mục tiên sinh, ông đã nghĩ kỹ chưa? Tôi đã nghĩ kỹ rồi. Nhưng mà tôi không muốn các người nói chuyện này cho con gái tôi. Tôi không muốn con bé biết. Đương nhiên, võ thánh một đời, lưu lạc đấu quyền cầu sinh, truyền ra ngoài cũng là trò cười của giới võ thuật. Ba. Đáng tiếc thật, võ thánh một đời cuối cùng lại bỏ mạng dưới tay một người cải tạo. Nhưng Đông Doanh vẫn phải cảm ơn cha cô nhiều hơn. Nếu không phải nhờ ông ấy, Đông Doanh cũng sẽ không được cả thế giới biết đến. Tôi cũng khuyên các người một câu: kẻ làm điều bất chính nhiều, ắt sẽ tự diệt vong. Mục tiểu thư, kẻ thắng làm vua. Thắng được tôi đã, rồi hãy nói đạo lý. Thiếu gia, lần này Mục tiểu thư đối đầu với Châu Tư, anh có mấy phần tự tin? Một phần. Châu Tư này lợi hại đến vậy sao? Châu Tư tuy là một người được cải tạo, nhưng mà hắn đã kết hợp các chiêu thức của hàng triệu võ sư trên thế giới, không ngừng tăng cường học hỏi và tự rèn luyện. Hàng triệu sao? Chẳng phải điều này tương đương với việc Mục tiểu thư đang đối đầu với hàng triệu cao thủ sao? Mặc dù đã 4 năm trôi qua, Đông Doanh đối với Châu Tư không ngừng tăng cường nâng cấp. Cấu tạo hình thể và tỷ lệ cơ thể của hắn đã gần như hoàn hảo. Ra chiêu không gặp bất kỳ trở ngại nào. Tốc độ nhanh gấp đôi người thường. Nhưng điều quan trọng nhất là hắn là một người được cải tạo lạnh lùng vô tình. Hầu như không có bất kỳ cảm xúc nào có thể ảnh hưởng đến hắn. Theo một nghĩa nào đó, hắn chính là vô địch. Dù tôi đánh thế nào, Châu Tư đều có thể từ cơ sở dữ liệu tìm ra chiêu thức tương ứng để hóa giải. Hơn nữa, hoàn toàn sẽ không cho tôi bất kỳ thời gian nào để suy nghĩ. Tại sao? Hắn dường như có thể phán đoán chính xác mỗi lần tấn công của tôi. Mục tiểu thư có phải rất tò mò vì sao Châu Tư có thể dự đoán suy nghĩ của cô không? Bởi vì tôi đã xóa sạch dữ liệu của Châu Tư trước đây.
chỉ giữ lại dữ liệu của một mình Mục tiểu thư. Châu Tư đã biết tất cả kỹ năng của cô, nắm rõ mọi đường quyền của cô. Nói cách khác, hắn chính là cô, và là một người ưu tú hơn cô. Diệp thiếu gia, vậy chẳng phải Mục tiểu thư đang tự đánh với chính mình sao? Phải. Mục tiểu thư, cô có tự tin đánh bại chính mình không? Tên này đúng là phiên bản nâng cấp của Mục tiểu thư. Không chỉ quen thuộc với Mục gia quyền, thể lực còn vượt xa người thường. Thế này thì đánh thế nào đây? Mục tiểu thư, có chuyện gì thế này? Chiêu thức này quen thuộc quá. Cái này có gì mà quen thuộc chứ? Chẳng phải chỉ là một chiêu kiếm sao? Thì ra lại là chiêu này. Mục tiểu thư, 10 năm trước, đối thủ mà cha cô không thể đánh bại, giờ đây cô có thể thắng không? Chiêu mà Mục tiên sinh chịu đó bao nhiêu năm qua, giới võ thuật vẫn không thể đột phá. Chẳng lẽ Mục tiểu thư thật sự sẽ thua sao? Không, vẫn còn cơ hội. Vẫn còn cơ hội sao? Hiện tại tuy đã rơi vào thế bí, nhưng Vô Song vẫn còn cơ hội. Lần này Vô Song phải vượt qua tâm ma. Yên là đúng vậy. Giờ đây phá vỡ cục diện chỉ có thiên nhân hợp nhất. Thiên nhân hợp nhất sao? Cha, con không muốn đánh nữa. Cha luôn bắt nạt con. Vô Song, khi nào con ngộ ra thiên nhân hợp nhất, đến lúc đó sẽ không ai có thể thắng được con nữa. Cha, thiên nhân hợp nhất là gì? Thiên nhân hợp nhất này ám chỉ cuộc đối đầu giữa các cao thủ vào thời khắc then chốt. Hướng tử cầu sinh, tung ra đòn chí mạng tiêu diệt kẻ địch. Suốt hàng ngàn năm qua, các võ giả đại hạ đều lấy việc ngộ ra thiên nhân hợp nhất là mục tiêu cả đời của mình. Mong muốn trong lúc đối đầu nâng võ nghệ của mình lên đến cảnh giới xuất thần nhập hóa. Vậy cha, con có thể luyện đến trình độ thiên nhân hợp nhất này không? Con đó, thiên nhân hợp nhất, cô có làm được không? Làm sao cô biết tôi không làm được? Mục Viễn Giang cả đời cũng không thể lĩnh ngộ, cô cũng xứng sao? Một chiều định sinh tử, cô đã nghĩ kỹ chưa? Tôi đợi ngày này đã đợi 10 năm rồi. Hướng tử cầu sinh, ván này không phải cầu sinh, mà là đang cầu tử. Tinh túy của thiên nhân hợp nhất lại chính là hướng tử cầu sinh. Thắng rồi. Mục tiểu thư thật sự thắng rồi. Ta thắng rồi. Mục tiểu thư quả nhiên thông minh. Chỉ có cô phát hiện ra khuyết điểm. Khi Châu Tư tung ra đòn toàn lực, không thể phản ứng. Chiêu hướng tử cầu sinh của Mục tiểu thư đã mang đến cho chúng ta một trận đấu tuyệt vời. Vậy xin cô hãy thực hiện giao ước cá cược, giải tán đông doanh, đảm bảo sau này trong lãnh thổ đại hạ tuyệt đối không xuất hiện bất kỳ sòng bạc võ đài nào nữa. Giao ước ta đương nhiên sẽ chấp nhận. Nhưng Mục tiểu thư, có phải cô nên quan tâm đến bản thân mình trước không? Cô đã bị một kiếm đâm xuyên tim đấy.
The film was translated and narrated by M Media. Để cô thất vọng rồi. Trái tim của ta sinh ra đã ở vị trí ngược lại. Quả nhiên vẫn là Mục tiểu thư cao tay hơn. E rằng danh tiếng của Mục tiểu thư đã sớm vang khắp hang cùng ngõ hẻm rồi. Ý gì vậy? Phát hiện sòng bạc đấu quyền ngầm, đánh đổi mạng sống lấy tiền, hãm hại trẻ em, thu thập nội tạng. Đây không phải tất cả đoạn phim. Trận đấu giữa tôi và Đông Doanh sao? Sao lại bị truyền lên sòng bạc ngầm rồi? Đúng vậy, cô xem. Bây giờ có rất nhiều người đặt cược. Có hàng tỷ người. Từ lần đầu tiên cô đối đầu với Tùng Đảo đã có rồi. Tất cả những điều này rõ ràng là có người đã lên kế hoạch tỉ mỉ. Lên kế hoạch tỉ mỉ sao? Có ý gì? Từ lần đầu tiên cô giao đấu với người Đông Doanh đã rơi vào bẫy của cô ta rồi. Võ nghệ của Mục tiểu thư quả nhiên rất cao siêu. Cô và người Đông Doanh, đoạn phim thi đấu đã bị lan truyền đến các sòng bạc lớn và trên mạng. Thế mà đã thu hút được rất nhiều sự chú ý đấy. Thì ra đoạn phim thi đấu của tôi với người Đông Doanh thật sự là cô đã đăng lên mạng sao? Tại sao cô lại làm như vậy? Tôi còn có thể vì cái gì nữa? Đương nhiên là vì tiền. Tổ chức Đông Doanh, nguồn kinh tế lớn nhất chính là cá cược quyền Anh. Chỉ cần cung cấp cho khán giả một trận đấu sảng khoái và kịch tính, họ sẽ tự nguyện đưa tiền đến tay cô. Kiếm loại tiền đen tối này, cô không cảm thấy lương tâm bất an sao? Cô có biết có bao nhiêu người đã mất mạng vì loại cờ bạc này không? Mạng sống của họ thì liên quan gì đến tôi? Tôi chỉ cần tiền. Hơn nữa, những người cờ bạc đó chẳng phải là tự làm tự chịu sao? Chẳng lẽ họ không muốn một đêm phát tài sao? Sự trả thù mà tôi nghĩ thì ra lại là một âm mưu. Vô song. Phải làm sao đây? Tôi phải làm sao đây? Tôi đã hại biết bao nhiêu người. Mục tiểu thư, võ nghệ của cô cao siêu như vậy, chi bằng gia nhập tổ chức Đông Doanh của chúng tôi và cùng với chúng tôi hưởng vinh hoa phú quý này, thấy sao? Rốt cuộc cô là ai? Chuyện này cô không cần biết. Em là Tiểu Lâm sao? Sao có thể chứ? Ngày đó rõ ràng chị đã tận mắt nhìn thấy em đã mất mạng rồi. Tôi biết cô rất sốc. Trong mắt cô, tôi luôn là hình ảnh một cô em gái ngoan ngoãn. Thế nào? Cảm giác bị người thân phản bội không dễ chịu chút nào phải không? Không thể nào. Điều này không thể nào. Tiểu Lâm, có phải em đã bị người của tổ chức Đông Doanh lợi dụng rồi không? Trong chuyện này chắc chắn có hiểu lầm gì đó. Em nói cho chị biết đi. Bị lợi dụng sao? Tất cả những chuyện này đều là do tôi tự biên tự diễn. Cho dù là việc nhảy xuống trước đây hay vụ bắt cóc lần trước, tất cả những điều này đều là để dụ cô vào bẫy thách đấu Đông Doanh. Những thủ đoạn thông thường không thể nào khiến Mục Vô Song cam tâm tình nguyện tham gia đánh quyền Anh ngầm. Lần này chúng ta sẽ cho cô ta một liều thuốc mạnh. Con không nên tự sa ngã như vậy. Tin tức con gia nhập Đông Doanh cả đại hạ đều đã biết. Sư thúc cũng đã biết rồi sao? Ta biết. Sư thúc cũng là đệ tử của nhà họ Mục.
Sư thúc có phải cũng cảm thấy con đã làm mất mặt tổ tiên nhà họ Mục rồi không? Hồi đó, khi võ quán thần võ đến gây rối, là con đã chủ động ra tay, giúp ta giữ lại võ quán. Một câu con nói lúc đó, ta bây giờ vẫn còn nhớ. Kẻ nào phạm đại hạ ta, dù xa, cũng phải diệt. Vô Song, ta tin trong lòng con có nỗi khổ riêng. Cảm ơn sư thúc. Không ngờ sư thúc là người duy nhất đứng về phía con. Đông Doanh làm nhiều điều ác, ở đại hạ ta đã phạm vô số tội ác. Ta có lòng diệt giặc, nhưng không có sức chống cự. Vô Song, nếu có bất cứ điều gì có thể giúp được con cứ việc phân phó. Đây là chuyện của một mình con. Con không muốn kéo thêm nhiều người vô tội vào chuyện này. Chẳng lẽ con muốn đánh Quyền Anh ngầm cả đời sao? Người như con, có lẽ mất mạng trên võ đài là bến đỗ tốt nhất rồi. Nếu ta nói ta có cách đánh bại Đông Doanh thì sao? Ta quen một vị kiểm sát viên, ông ấy là người chính trực. Chuyện của Đông Doanh, ngay khi vừa lộ ra, ông ấy vẫn luôn điều tra việc này. Nếu con có đủ chứng cứ, nhất định có thể loại bỏ khối u độc này. Không đơn giản như vậy đâu. Thế lực của Đông Doanh ăn sâu bén rễ chẳng chịt. Sức mạnh của một mình vị kiểm sát viên đó e rằng khó mà chống lại. Đúng vậy, cho nên mới cần sự giúp đỡ của con. Vậy con có thể làm gì? Muốn triệt để loại bỏ Đông Doanh thì nhất định phải biết tất cả danh sách các cấp cao. Những cấp cao này đã thâm nhập vào những bộ phận quan trọng của đại hạ. Chỉ khi loại bỏ những nhân sự cấp cao này mới có thể triệt để nhổ tận gốc khối u độc này. Danh sách nhân sự cấp cao ở Đông Doanh, ai sẽ có danh sách như vậy? Ta đoán chỉ khi ngồi vào vị trí của Ca đại nhân mới có thể tiếp xúc với tất cả các cấp cao. Danh sách rất có thể nằm trong tay cô ta. Ca đại nhân không phải là Mục Lâm sao? Kể từ khi đến Đông Doanh thì tôi chưa từng gặp lại con bé nữa. Nếu khó quá, không, Vương sư thúc, con nhất định sẽ tìm cách lấy được. Người yên tâm. Được, ta đợi tin của con. Con cứ đến võ quán tìm tôi bất cứ lúc nào. Vương sư thúc, vậy con xin phép đi trước. Cảm ơn người đã cho con hy vọng để sống tiếp. Con phải cẩn thận gấp đôi. Tuyệt đối đừng quá vội vàng. Đúng rồi, quên chưa nói với con. Tiểu Đông đã bị đưa đi rồi. Con biết rồi. Muốn tìm được danh sách nhân sự cấp cao thì phải thông qua những hoạt động thường ngày của Tiểu Lâm. Diệp Hàn sao lại đến đây? Chẳng lẽ hai người họ lại muốn âm mưu chuyện gì nữa? Lui xuống. Cô vẫn còn xem trận đấu của cô ấy và người cải tạo đó sao? Dù xem bao nhiêu lần vẫn thấy thật tuyệt vời. Cũng là con gái của cha. Thiên phú của tôi và chị không chênh lệch là bao. Chỉ là sau khi cha mẹ mất thì tôi không còn động vào võ thuật nữa. Diệp thiếu gia, nếu như anh và chị đã chia tay rồi, hay là anh thử cân nhắc em xem thế nào? Cô có ý gì? Đều là người trưởng thành rồi. Chuyện này anh còn không hiểu sao? Đừng ở đây. Chúng ta đến phòng của cô. Mình đáng lẽ nên sớm đoán ra họ có mối quan hệ như thế này. Đến nước này rồi, mình còn buồn bã gì nữa chứ?
Con bé sẽ giấu đồ ở đâu đây? Với thân thủ của con, thâm nhập vào nội bộ đông doanh không hề khó khăn, chỉ là đông doanh rất lớn, tìm một danh sách thật sự cần một chút thời gian. Ta không hiểu rõ về ca đại nhân lắm, nhưng ta biết cô ấy là một người cực kỳ cẩn trọng. Danh sách quan trọng này nhất định được giấu ở nơi cô ấy cho là an toàn nhất. Nơi an toàn nhất, nếu không phải ở đây thì còn có thể là Tiểu Lâm. Hộp tiền tiết kiệm quan trọng nhất của em được giấu ở đây. Không sợ chị lén lấy sao? Chị sẽ không làm vậy đâu. Hơn nữa em có thể nhìn thấy mỗi ngày. Chẳng phải là nơi an toàn nhất sao? Chắc là cái này rồi. Đây chẳng phải là một tiểu thư sao? Sao lại đổi nghề làm trộm rồi? Tôi không có thời gian nói nhảm với anh, tránh ra. Mục Vô Song, cô tự ý xông vào phòng trà của ca đại nhân, không nên giải thích một chút sao? Anh có thân phận gì mà cũng dám đến chất vấn tôi? Tôi chính là chị gái của ca đại nhân các người. Nếu còn dám nói nhảm với tôi nữa, có tin tôi đánh anh không? Cô đánh tôi một trận là chuyện nhỏ, nhưng tôi chỉ sợ đứa bé đó không chịu nổi một trận đòn đâu. Thế nào, sợ rồi chứ? Nhưng mà nếu cô nghe lời tôi, có lẽ tôi có thể cho đứa bé đó ăn một bữa no nê. Anh muốn tôi làm gì? Nhìn kỹ thì gương mặt cô đúng là xinh đẹp. Nếu cô đi theo tôi đảm bảo toàn bộ tổ chức đông doanh sẽ không ai dám ức hiếp cô. Mơ đi. Cái con tiện nhân nhà cô đã vào đông doanh rồi mà còn dám kiêu ngạo như vậy sao? Nếu không phải ca đại nhân thấy cô còn có chút giá trị lợi dụng thì đã sớm lấy mạng cô rồi. Cô còn tưởng cô ta xem cô là chị gái sao? Cô chẳng qua chỉ là công cụ để cô ta kiếm tiền mà thôi, mà còn dám kiêu ngạo với tôi sao? Dù sao cũng tốt hơn việc anh ở lại đây làm tay sai. Mục Vô Song, cô đừng có rượu mời không uống lại muốn uống rượu phạt. Bây giờ tôi sẽ cho người lấy mạng đứa bé đó. Không được, Tiểu Đông vẫn còn trong tay bọn chúng. Tôi không thể hành động thiếu suy nghĩ. Thế nào? Đã suy nghĩ kỹ chưa? Sự kiên nhẫn của tôi có hạn đấy. Hai người đang làm gì vậy? Diệp Hàn, sao vậy? Tôi đang nói chuyện với Mục tiểu thư một chút. Chuyện này anh cũng muốn quản sao? Tôi thì không muốn quản đâu, nhưng mà vài ngày nữa cuộc thi ở sòng bạc Kim Tiêu sẽ bắt đầu rồi. Nếu lúc này mà bị trì hoãn thì anh liệu mà nói với ca đại nhân đi. Anh cứ đợi đấy. Bảo bối, anh đợi em liên lạc với anh. Sao cô lại ở trong phòng của ca đại nhân? Tôi có việc tìm ca đại nhân. Diệp Hàn, sao anh lại hợp tác với đông doanh? Sao lại hợp tác với Mục Lâm? Tôi không phải đã nói rồi sao? Vì tiền. Tôi không tin. Anh căn bản không phải là người như vậy. Tôi có thể nhìn ra trong lòng anh có bí mật. Anh có phải là đã cùng cô ta đạt được thỏa thuận gì rồi không? Có phải anh bị cô ta uy hiếp không? Tôi không bị ép buộc. Tất cả đều là tự nguyện. Cô mau rời khỏi đây đi. Nếu không, tôi sẽ không giúp cô được nữa đâu. Chắc là cái này rồi. Được, có được danh sách này là có thể nhổ tận gốc tổ chức đông doanh. Chỉ là các sòng bạc ngầm của đông doanh quá bí mật, muốn tìm ra tất cả vẫn còn hơi khó khăn. Lúc trước khi thi đấu, con đã từng đến những sòng bạc đó, con có thể viết ra cho người. Vậy thì tốt quá. Con viết địa chỉ các sòng bạc ngầm đó cho ta. Ta sẽ mang đi, giao cho kiểm sát viên. Nhưng Tiểu Đồng vẫn còn trong tay bọn chúng.
còn sợ bọn chúng sẽ tiêu hủy chứng cứ. Đợi khi hành động bắt giữ bắt đầu, bọn chúng sẽ lo thân không xong. Đến lúc đó, con cứ thừa cơ mà xông vào. Đưa Tiểu Đồng đi. Sư thúc, cảm ơn người. Trước đây, con còn ảo tưởng dùng sức lực của mình để đánh bại Đông Doanh, nên mới từng bước một rơi vào bẫy của bọn chúng. Nếu không có sự giúp đỡ của người, con e rằng... Đâu có, ta cũng là đệ tử nhà họ Mục, chỉ có thể trơ mắt nhìn những kẻ ác này làm bại hoại giới võ thuật của chúng ta. Hôm nay chính là khởi đầu cho sự diệt vong của Đông Doanh. Vậy con sẽ quay về, phối hợp với hành động bắt giữ của mọi người. Sao anh không tự mình nói với cô ấy, cứ nhất định phải để tôi giúp anh truyền lời? Giờ đây nhất cử nhất động của tôi đều bị người ta theo dõi. Một khi bại lộ thì mọi công sức đều đổ sông đổ bể. Để anh phải diễn một vở kịch dài như vậy, thật sự đã vất vả cho anh rồi. Đã lấy được danh sách chưa? Có được những thứ này, Đông Doanh dù có tài năng thông thiên cũng không thể nào xoay chuyển được nữa. Đã đến lúc kết thúc rồi. Sao anh vẫn trông không vui vậy? Yên tâm đi, chỉ cần Đông Doanh sụp đổ, tôi nhất định sẽ giúp anh giải thích rõ ràng. Điều tôi lo lắng không phải là chuyện này. Nói đi, Tiểu Đồng đang ở đâu? Cao đại nhân đã đưa cậu bé lên sân thượng rồi. Tiểu Đồng. Tiểu Đồng, nhóc không sao chứ? Chị, cuối cùng chị cũng đến rồi. Tiểu Lâm, dừng tay đi. Đông Doanh đã không còn tồn tại nữa rồi. Nếu bây giờ em tự thú, cảnh sát có thể sẽ khoan hồng xử lý. Được thôi, chỉ cần chị thắng được em sẽ đi tự thú. Chị còn nhớ trò chơi mà hồi nhỏ chúng ta thường chơi không? Ai vượt qua vạch này trước thì người đó thua. Hồi nhỏ chị thường thua em mà. Em làm vậy để làm gì chứ? Em rõ ràng biết mà. Hồi nhỏ em biết chị cố ý thua em mà. Nhưng hôm nay sẽ không dễ dàng như vậy đâu. Chiêu này là chiêu mà ba đã dùng năm xưa khi thi đấu với người cải tạo. Sao em lại biết được? Năm đó rõ ràng em không có mặt mà. Đúng vậy, em đã sớm biết ba đánh quyền anh ngầm rồi. Sự ra đi của ba năm đó em cũng biết rõ mồn một. Em biết ba đã mất mạng trong trận đấu võ năm đó. Em cũng biết chị 10 năm nay vẫn luôn luyện tập chiêu này. Ba. Rõ ràng em biết tất cả mọi chuyện, tại sao còn gia nhập Đông Doanh và cấu kết với bọn chúng? Bởi vì báo thù. Báo thù sao? Em biết rõ tổ chức Đông Doanh có thế lực chằng chịt phức tạp, không thể lay chuyển. Vì vậy, em chỉ có thể dẫn chị vào cuộc. Lợi dụng dư luận để lan truyền những hành vi bẩn thỉu của Đông Doanh. Chỉ cần thanh thế đủ lớn, em không tin không thể lay chuyển được địa vị của nó. 10 năm nay, em đã nằm vùng điều tra các thế lực cấp cao của Đông Doanh ở khắp mọi nơi, tìm ra các sòng bạc ngầm mà nó chiếm giữ. Mục đích của em chính là để nhổ cỏ tận gốc Đông Doanh. Giờ đây, điều đó cuối cùng cũng đã được thực hiện. Thì ra em gia nhập Đông Doanh là vì mục đích này. Vậy nên, danh sách trên cuộn giấy cũng là em đưa cho chị sao? Chị, chúng ta lớn lên cùng nhau từ nhỏ. Không ai hiểu chị hơn em đâu. Em tin rằng chị nhất định sẽ tìm thấy cuộn giấy đó.
Nhưng nếu em làm như vậy, sẽ tự mình rước họa vào thân. Em đã ở đông doanh, làm ca đại nhân đã nhiều năm như vậy, hoàn toàn không thể thoát thân trong sạch được. Em có biết không, em làm như vậy sẽ phải ngồi tù đấy. Ngồi tù thì đã sao? Chỉ cần có thể lay chuyển đông doanh, tất cả những điều này đều đáng giá. Tiểu Lâm, chị lại thua em rồi. Tiểu Lâm, chị sai rồi. Chị không nên để em một mình chịu đựng nhiều như vậy. Ngoan nào, về với chị được không? Chị có biết không, mỗi ngày em ở đông doanh, em đều muốn nhảy xuống từ đây. Nhưng thù của bố mẹ vẫn chưa được báo. Em không thể mất mạng. Nhưng giờ đây, mọi chuyện đã kết thúc rồi. Chị, em nhớ bố mẹ rồi. Tiểu Lâm. Vô Song, Tiểu Lâm cô ấy, là tôi đã không bảo vệ tốt cho em ấy. Em ấy đã một mình chịu đựng nhiều như vậy. Những năm qua, tôi cứ nghĩ đến việc dĩ hòa vi quý. Không ngờ rằng em ấy đã sớm chôn giấu trong lòng hạt giống thù hận. Sao có thể trách em được chứ? Nếu không phải vì tổ chức đông doanh, Mục Lâm và em cũng sẽ không dùng cách này để đối phó với nó. Vậy ra, anh đã biết tất cả chuyện này từ lâu rồi. Anh và em ấy đã liên lạc riêng với nhau. Là để lật đổ đông doanh sao? Đúng vậy. Tại sao anh không nói sớm cho tôi biết? Nếu anh nói sớm cho tôi biết, Tiểu Lâm đã không mất mạng. Nếu tôi nói sớm cho em biết, em còn có thể toàn tâm toàn ý báo thù sao? Mục Lâm đã sớm biết rằng bản thân cô ấy ở tổ chức đông doanh nhiều năm như vậy, cuối cùng cũng khó thoát khỏi mất mạng. Cô ấy vì không muốn kéo em vào, nên mới chọn cách này để kết thúc cuộc đời mình. Vô Song. Bên cảnh sát có tin tức báo về. Tổ chức đông doanh đã hoàn toàn bị tiêu diệt rồi. Như vậy là tốt rồi. Như vậy thì Tiểu Lâm dưới suối vàng cũng có thể an nghỉ rồi. Những gì cần làm đều đã làm xong rồi. Trên thế giới này, tôi cũng không còn gì vướng bận nữa. Đã đến lúc xuống dưới đó bầu bạn với họ rồi. Sao lại không có chứ? Em còn có tôi mà. Tôi sẽ luôn ở bên em. Anh sao? Diệp Hàn. Đông doanh đã sụp đổ. Đại nghiệp báo thù của anh đã hoàn thành. Giữa tôi và anh cũng không còn quan hệ gì nữa. Được, cho dù em không quan tâm, nhưng tôi chưa bao giờ xem em là người ngoài cả. Bởi vì em còn từng cứu mạng tôi. Lời này là ý gì? Em còn nhớ cái này không? Ơn cứu mạng, khắc cốt ghi tâm. Sau này anh sẽ báo đáp em. Vậy ra anh là cậu bé năm đó tôi đã cứu sao? Những năm qua tôi vẫn luôn tìm kiếm em, muốn báo đáp ân tình của em. Vậy nên Vô Song, em ở lại bên tôi được không? Đến nước này rồi, anh còn nói với tôi những điều này. Tôi thật sự không có. Tôi không cần em trả lời tôi ngay lập tức. Tôi có thể cho em thời gian. Nhưng trong khoảng thời gian này, hãy để tôi ở lại bên cạnh em. Dù có chuyện gì xảy ra, tôi cũng sẽ không rời đi đâu. Hít khí vào bụng, dùng lực từ eo. Tổng giám đốc Diệp, dù sao ngài cũng là tổng giám đốc tập đoàn Diệp Thị mà. Sao lại hạ mình làm việc vặt ở cái võ quán tồi tàn nhỏ bé này? Cậu nói nhiều thế làm gì? Tôi đây đều nghe thấy hết rồi đấy. Anh đâu có nói thế đâu. Dụng cụ của em, anh đã mang đến cho em rồi. Ngày mai, võ quán có thể khai trương rồi. Đúng rồi.
Em định đặt tên là gì? Võ quán Mục Lâm. Cô ấy biết được nhất định sẽ rất vui. Năm năm sau, để tôi kể cho các cậu nghe này. Năm đó đại sư Karate của Đông Doanh, Tùng Đảo, chắc các cậu đều nghe qua rồi chứ, đã đến võ quán chúng ta thách đấu. Khí thế của hắn ta rất ngông cuồng, vừa mở miệng đã đòi quán trưởng của chúng ta ra mặt, nếu không thì sẽ đập phá võ quán này. Rồi sao nữa? Rồi thì đại sư huynh của các cậu đây tiến lên một cú đá bay tên Tùng Đảo đó, bốp, ngay tại chỗ đã quỳ xuống trước mặt tôi, cầu xin tha thứ. Sư huynh, anh thật lợi hại. Đó là đương nhiên rồi. Tôi đây là đệ tử chân truyền của sư thúc quán trưởng. Lúc đó quán trưởng còn chỉ điểm cho tôi vài điều đấy. Đối phó với mấy tên Đông Doanh dễ như trở bàn tay thôi mà. Đáng ghét. Đây chính là võ quán số 1 đại hạ sao? Lại là người Đông Doanh đến thách đấu võ quán phải không? Hiểu lầm rồi. Tôi đến để đưa cho Mục. Người Đông Doanh đúng là không biết rút kinh nghiệm, còn dám đến thách đấu võ quán. Các cậu không sao chứ? Quán trưởng, hắn ta đến để đưa thiệp mời. The film was translated and narrated by M Media. Thiệp mời tham dự tiệc. Các người không có võ đức. Xin lỗi nha. Tôi sẽ bảo đệ tử của tôi bồi thường tiền thuốc men cho anh. Đừng chạy mà.